two angulated abutments. Thì cái quy trình ca này cũng gần giống quy trình ca khác, nhưng mà ca này có một điểm khác mà thầy muốn chỉ cho người. Đấy là đôi khi với một răng hàm đằng trước thì chúng ta cũng phải sử dụng cái mandible mình bẻ góc. If I have the anterior implants vestibular, I don't want the hole to the screw on the vestibular of the prosthesis. Yeah. Nobody wants to have a hole in the teeth. So I correct with angulated abutment. Đấy, trong trường hợp khi chúng ta cắm implant vào đằng trước nó bị chếch ra phía ngoài, thì nếu mà để nguyên như thế thì cái lỗ bắp vít của chúng ta sẽ bị hở ra phía ngoài, thì không có bệnh nhân nào thích cái điều đấy cả. Vì vậy để ở đây thầy có sử dụng một cái mandible bẻ góc để chuyển cái lỗ bắp vít phục hình vào phía trong. And here you see without correction and with correction. Ở đây thầy cho mọi người xem cái phần thanh kia bị chếch ra phía ngoài là không có cái mandible bẻ góc, còn cái phần mà bị chếch về phía trong là thầy đã sử dụng mandible bẻ góc rồi. Two angulated 17 degrees abutment. Ở đằng trước đặt hai cái mandible nghiêng góc 17 độ. Sometimes before suturing, I cut the excess of tissue because if I cut bone, it's normal that I have excess of tissue. So I cut on palatal, never on vestibular. Okay. Và đôi khi thì trước khi khâu chúng ta sẽ phải cắt bỏ bớt cái phần mô mềm, bởi vì do chúng ta đã hạ cái xương đi. Thì khi hạ xương thì tất nhiên là cái phần mô mềm còn lại nó sẽ đôi khi nó bị dư. Và khi cắt này chúng ta sẽ chỉ cắt ở cái phía vòng miệng, không bao giờ cắt ở phía mặt ngoài cả. And I am very careful on the adaptation of the tissues. Và thầy lúc nào cũng rất cẩn thận với cái sự gọi là sự sát thít của cái mô mềm với cái mandible phía bên trên. And look again, the implant very close to the anterior wall of the sinus. And with this inclination, this implant is on the first molar. So the provisional has 12 teeth. Thì cái này thầy đã chỉ cho người xem đây, cái vùng 20 len nghiêng chúng ta nó rất sát với cái thành trước xoang hàm. Thì cái lỗ đổ ra của cái vít phục hình phía bên trên là vị trí cái răng cối đầu tiên. Và and before and after with the provisional. Đây là hình ảnh trước và sau khi bệnh nhân điều trị. Có đây về hình ảnh hạn tạm nhé. Another case, mới một ca khác. Not so pretty. Không đẹp lắm nhỉ. Only 3 teeth on the upper. 3 răng. No teeth. Hàm dưới thì không còn răng. We have low smile. Chúng ta cái đường cười này thấp. Difficult case. See, look at the mandible. The mental nerve is on the top. Và nhìn thấy cái vùng lỗ cằm nó ngay ở phía trên của đỉnh sống hàm. You see here, the emergence of the mental nerve is on the top, on the crest. Đây, cái chỗ này mình nhìn thấy cái lỗ cằm không? Thì nó bị đổ ra phía trên của đỉnh sống hàm. And the upper, we don't have a lot of bone. Hàm trên thì không có quá nhiều xương, hàm trên không có. We have infections on the teeth. Và những cái răng này đã bị nhiễm trùng. Very straight here, very straight. Narrow. Very narrow. Giờ cái đỉnh sống hàm đây thì nó rất là hẹp. But I like these challenges, and I go to this difficult case. Giờ thầy rất thích cái thử thách này và thầy đi vào cái này. Very difficult. Rất là khó mà người nhìn thấy không? I think that everybody thinks I have to graft. I have to graft. Yeah. No, I don't do grafts. I show you that I don't do. Mọi người có thể nghĩ rằng ở đây thì sẽ phải ghép xương, nhưng mà ở đây ca này thì không ghép xương, mọi người sẽ thầy we have to do a palatal approach. Okay, this is a concept. That's a concept that it's named palatal approach. The implants go palatal. Thì ở đây chúng ta sẽ phải cắm implant theo một cái hướng là chúng ta sẽ hướng check về phía vòng miệng, gọi là đây là cái concept rất quan trọng. And what happened is, if I go palatal, I don't lose the vestibular bone, and I put the implant. And if the implant stays with some threads visible on palatal, there is no problem because the palatal tissue don't retract. Thì ở đây thì khi thầy cắm implant nó lệch về phía vòng miệng nhiều hơn, thầy đã không động chạm gì đến cái phần lớp xương ở phía bên ngoài cả. Thì khi cắm như này thì chúng ta sẽ có những cái phần gen nó bị lộ ra ở phía mặt trong, ở phía vòng miệng nhỉ. Nhưng mà cái phía vòng miệng này không có nguy hiểm gì, vì thầy bảo là
cái phần mô mềm phía bên trong và miệng nó không bao giờ nó bị tụt, nó không bao giờ bị tụt như phía mặt ngoài cả. And you see the implant is protect vestibularly. Và như thế xem cái phần mặt ngoài của implant vẫn được bảo vệ bởi một lớp xương phía bên ngoài. Anterior. Đây vùng đằng trước. The bone I use. Và đây là những cái xương ghép của xương tự thân bệnh nhân và thầy sử dụng. And we go to the lower. Và đây là quy trình phẫu thuật của We must go carefully because I don't want to touch the nerve. Chúng ta sẽ phải rất cẩn thận bởi vì là chúng ta không muốn đụng chạm vào cái dây thần kinh hàm dưới. It's important to see where is it. Và điều rất quan trọng là chúng ta sẽ phải nhìn thấy được cái dây thần kinh này nó nằm ở đâu. And then I put the implant. Và sau đấy đặt implant. The abutments Và đặt abutment phía bên trên. and the suturing. Always splint. Và khâu và lúc nào phải liên kết cái And look kênh at này với the nhau. beautiful X-ray. Và hãy nhìn vào cái kết quả phim X-ray này rất là đẹp. And I have a video. Okay. Và đây thầy có một cái clip cho mọi người xem. And we will see. It's okay to put the video. Yeah. Yeah. So I have a video of a full mouth Chúng ta sẽ phải bỏ những cái răng này. intraoral radiograph pictures Đây hình ảnh chụp phim trong miệng. and the CT scan. Đây hình ảnh phim CT. No problem at all in the upper. Không có vấn đề gì lắm. The Với anterior cả chất lượng zone, xương ở đây. a little short, Nó hơi như đỉnh sống hàm hơi nhọn một chút. but no problem at all. Nhưng mà cũng không vấn đề gì. And the lower, it's a very easy case. Và với hàm dưới thì ca này rất là dễ. We have some loss of support for soft tissues. It's normal. Cái phần đỡ mô mềm ở đây thì hơi bị mất một chút. Low smile, which is good. Cái đường cười ở đây thì thấp thì nó lại tốt. You see the smile? Bạn nhìn thấy đường cười Almost này no không? smile. Gần như chả thấy gì. Lack of lip support. Chúng ta sẽ về cái phần đỡ môi hơi bị thiếu. And let's go with the video. Và đây là video. Okay, we start with anesthesia, normal. Đầu tiên là chúng ta sẽ phải gây tê trước. Don't you mind if I sit? Okay. Okay, it's okay. Excuse me, is you using a local or nerve block anesthetic? Nerve block? No. Just local. Thế nào hỏi thầy là thầy gây tê vùng hay là gây tê? Even in mandible. Gây tê tại chỗ hay gây tê vùng thì thầy chỉ gây tê tại chỗ. Gây tê về implant không cần gây tê vùng, hàm trên hàm dưới gây tê tại chỗ là ok, không cần gây tê vùng. So incision in the crest, Và cái đường rạch chúng ta sẽ đi ở đỉnh sống hàm. taking care of having keratinized tissue for Và vestibular. chúng ta sẽ phải rất lưu ý đến cái phần mô lợi sừng hóa. This is a problem with the camera. There is no green blood. Cái video nó có cái màu xanh nào hay tên là viên lớn gọi là nó là máu xanh hay là cái gì thầy làm phát âm ngay. And we are opening the flap. Rồi lập vạt. Mình rất là sâu. Sometimes it's harder on the palate. Và bóp tách thì đôi khi khó hơn được vùng vào trong. Bác sĩ I like to wash a lot. Và thầy lúc nào cũng rất thích là bơm rửa cho sạch sẽ. And I suture this palatal flap so it can be retained.
Và sau đấy thầy sẽ tiến hành khâu để kéo hai cái vạt vòng miệng vào để chúng ta có thể quan sát được cái mặt trong tốt hơn. Green blood. Okay, green blood. Let's see. And I start with the bone cutting. Và sau đấy sử dụng cái kìm gặm xương để chúng hạ bớt cái đỉnh màu xương đi. And why I cut if the smile is low? I cut because I want to have all at the same level. Tại sao chúng ta cắt trên ca này mà số ca này có tương đối thấp? Bởi vì là thầy muốn điều chỉnh cái màu xương nó về cùng một mặt phẳng. So the guide is in position. I go with the first drill, marking drill. Đầu tiên thì thầy đã đặt cái gai vào và sau đấy khoan một cái mũi định vị, mũi đánh dấu. Pilot drill. Và sau đấy khoan cái mũi khoan khởi đầu. This is for the 14 implant. Then I go Và to dành cho implant 14 mm, sau đấy thầy khoan một cái cây dành cho cây implant dài 16 mm, 3.6 and implant đường kính 3.6. Another advantage of this system, I tell you two advantages of this implant. Thì ở đây implant này có hai ưu điểm. Hệ thống implant này có hai ưu điểm. Now I don't need very long implants. When I worked with Nobel Biocare, sometimes I use 18mm implant or 20mm implant. Now I don't need. The maximum is 16, but a lot of times 12 and 14. And almost all the times 3.6. 3.6 it's a nice implant. Okay. Thì đầu tiên là với hệ thống Nobel Biocare thì ngày xưa thầy sử dụng nó có đường kính, nó có chiều dài rất là lớn, 18 đến 20 mm, thì với hệ thống này thì tối đa chỉ là 16 mm và thầy thông thường thầy có tiết ca thì chỉ đặt 12 đến 14 mm thôi và đường kính 3.6 là rất đủ rồi. And if I have space for a 4.2 diameter implant, I prefer to put 3.6. Why? 3.6 is a strong implant. There is no risk of broke, and I have more bone around. You understand? If we don't have a lot of bone, if I put a 3.6, I have more bone around the implant. Thì kể cả trong trường hợp mà chúng ta có đủ xương để chúng ta cắm cây implant 4.2 đi nữa, thì thầy vẫn thích cắm cây implant đường kính 3.6 hơn. Bởi vì là khi cắm như thế thì chúng ta sẽ bảo tồn được cái phần xương xung quanh rất là nhiều, và cái cây implant 3.6 này là một cây implant rất là khỏe rồi. Just a detail we are on the second quadrant. Is detail second quadrant? First quadrant, second quadrant, left. I work with my left hand. I work with right hand. Thì thầy thuận cả hai tay, mọi người thấy không thì bên trái thì thầy cắm bằng tay trái đi ạ. Ok. Về những cái implant cổ điển như thầy Implant thì mình luôn biết là cái sự tương hợp giữa cái vị trí của cái răng và mình thay thế bằng cái implant. Những cái răng sau đó thì cái đường kính nó lớn và răng trung bình thì đường kính trung bình, răng 4-5 và mặt ngoài thì là cái đường kính nhỏ hơn. Nhưng mà những cái hệ thống implant mới bây giờ từ cái hệ thống contact hay những gông khác đó thì mình luôn luôn nhấn mạnh đó là mình ưu điểm là mình ưu điểm cái xương. Và mình không có cần cắm cái đường kính lớn lắm, tại cái sự mà vững chắc với cái sự kết nối mặt trong hay là hàng lạnh hay cái switching, blood box switching nó tạo điều kiện đó, là mình luôn luôn nghĩ tới cái xương khi mình nghĩ tới cái đường kính của implant nữa. Đó, thì trong cái ca của thầy James sang cá nhân của mình đó, là thường thường là trung bình mình cắm 3.6, những cái ca như vậy là ít khi nào không có bao giờ có 4.2. Nhưng mà cái chiều ngoài trong á là mình có thí dụ 5, 4, 5, 6, 7, 8, 10 mình cũng cắm cả 3.6 như thường. Tại luôn luôn mình phải nghĩ về cái sinh học là cái sự nuôi dưỡng của cái mạch máu, nó nuôi dưỡng xương và cái xương mình nó thay đổi, nó luôn luôn thay đổi, và cái sự thay đổi lớn nếu mình có mạch máu tốt á thì nó tạo cái điều kiện rất tốt cho sự bảo tồn lâu dài của cái implant của mình. Tại vì cái phục hình mình có thể thay thế nó, nhưng cái sự thành công trong lâu dài là cái implant nó 10 năm, 20 năm sau, 30 năm sau nó cũng còn tồn tại trong miệng cho mình nha.
And now I'm placing 10mm implant on the anterior zone. Một lần trước thầy đặt thanh lên chiều dài 10mm. Để mình hỏi thầy thầy sẽ cắt nghĩa tại sao mà những cái implant phía sau thay vì cơ thầy cũng cần xài những cái implant từ 12 tới 16. Tại vì các anh chị và các đồng nghiệp phải hiểu là khi mà mình xài implant ngắn phía sau mình có thể xài được những hệ thống này nó cũng vững chắc như thường, nhưng mà cái độ lồ khi nó lồ ra phía sau đó, nếu mình ngắn hơn thì nó lồ gần hơn, thì cái đường cung mà chịu lực nó sẽ nhỏ hơn. Mấy đồng nghiệp với anh chị có hiểu cái đó không? Nếu cái implant nó dài hơn á thì mình đi xa hơn được, còn nếu nó ngắn hơn thì nó lộ, thay vì mình muốn cái bộ tích mình nó lộ ngay cái vị trí tràng số 5 đi. Nếu mình lấy cái implant ngắn nhiều hơn á, thì nó sẽ lộ vị trí nằm số 4, cái tràng số 4 thôi. Thì cái đường cung mà để mình tránh là có cái cantilever đó, cái gối với hai mặt hai bên đó. Nếu mình lấy cái implant ngắn quá đó, nó cũng thể chắc như thường, nó không có vấn đề gì, tại nó cái hệ thống này không có ảnh hưởng từ gì tới cái chiều dài đó. Nhưng mà cái sự lộ cái mặt khi mà cái lộ ra phía sau nó ngắn hơn, và cái đường cung là nó chịu lực nó sẽ nhỏ hơn. I like to see the adaptation of the tissue. I cut inflammatory tissue. Cái mà thầy James là tại sao thầy xài cái bên dài phía sau là thầy tận dụng cái sự mà cái sự khẳng định đầu tiên, như là sự dựa vô hai cái phần xương vỏ, là xương vỏ của cái đỉnh xương, cái đỉnh xương và xương vỏ của cái sống mũi, cái sự liên kết giữa cái nơi sống mũi này thì đụng ngay cái đó luôn, thì mình có hai cái phần xương vỏ thì nó bám chặt hơn. Mình phải xài một cái implant phía sau nó nghiêng, nó phải dài, là mình cố tình là mình đụng cái đó, là mình tạo cái điều kiện. Good adaptation. And always start suturing on posterior zone. Bắt đầu chúng ta bắt đầu khâu ở vùng đằng sau trước. Where is the vertical incision? Và nơi mà chúng ta có đường rạch giảm căng này. Không phải ai nào thuộc nghe để lâu. The impression coping, đặt cái coping lên giống như cái topping này nó lại kết nối với cái đám mật này, chứ không phải kết nối vào cái trúc với bạn em đâu. Đúng rồi, kết nối nhau cái mình này nó gặp góc luôn.
Xong là kết nối 3-4 couple. And now the splitting. Đến bước chúng ta The resin, pattern resin, and the wire. đến bước chúng ta sẽ liên kết các cái góc resin coping này bằng cái pattern resin và sử dụng một cái dây công sắt, một cái dây sắt. Tao phải hỏi là sao? Đây là cái pattern resin của resin. Nó không bị di động nên nó không bị là cái pattern resin này của GC nó sẽ nhựa mình trộn vào với nhau, sau mình sẽ phết lên. cứng này. Cái con GC thì mình có thể để xài đi qua đây cũng có, hay là mình có thể mình lấy một cái chỉ gia khoa mình liên kết với cái đồ chuyển dấu của mình để thay vì mình để cái resin đó lên cái bi dứt trên cái thân của cái đồ chuyển dấu thì mình để trên cái